Nỗi ân hận của danh ca Khánh Ly với minh tinh Thẩm Thúy Hằng. Ca sĩ Khánh Ly và minh tinh Thẩm Thúy Hằng có mối lương duyên đặc biệt thông qua bộ phim Nàng do hãng phim Mỹ Vân sản xuất năm 1970 thông qua ca khúc Tình Lỡ của nhạc sĩ Thanh Bình. Phim Nàng đoạt giải Kim Tượng tại Liên hoan phim châu Á năm 1972. Trong đó, Thẩm Thúy Hằng thủ vai nữ chính tên Vân. Sau những bầm dập, sóng gió của cuộc đời đã trở thành ca sĩ biểu diễn phòng trà ca khúc Tình Lỡ của nhạc sĩ Thanh Bình, lồng giọng hát Khánh Ly. Nói về mối lương duyên này, danh ca Khánh Ly chia sẻ, nhạc sĩ Thanh Bình trao cho tôi một bài hát mang tên Tình Lỡ, rất hay. Tôi hát là bởi vì được mời, thứ hai là tôi thích. Nhưng không bao giờ tôi nghĩ được hãng phim chọn làm nhạc cho phim Nàng, bộ phim bà Thẩm Thúy Hằng đóng vai chính. Kể về minh tinh Thẩm Thúy Hằng thời điểm ra mắt bộ phim Nàng, danh ca Khánh Ly cho biết, vào thời điểm đó, cái tên Thẩm Thúy Hằng đã quá lớn. Trong khi tôi còn chưa là cái gì. Để được gặp minh tinh Thẩm Thúy Hằng thì không phải dễ và cũng rất ít người được gặp, với một lịch trình làm việc, biểu diễn dày đặc. Địa vị của bà Thẩm Thúy Hằng rất cao, mọi người đều kính nể. Cái tên của bà đủ đảm bảo cho sự thành công của bất kỳ phim nào, bất kỳ cuộc hội họp hay gặp gỡ, liên hoan nào. Chúng tôi là đàn em, rất quý trọng, kính mến các nghệ sĩ trong tứ đại mỹ nhân làng nghệ thuật Sài Gòn, trong đó có bà Thẩm Thúy Hằng. Sau năm 1975, tôi cứ nghĩ sẽ không còn cơ hội để gặp lại bà Thẩm Thúy Hằng. Rất may, tôi đã được gặp bà Thanh Nga, Kim Cương và Kiều Trinh. Riêng bà Thẩm Thúy Hằng, thực sự tôi rất muốn đến gặp bà nhưng tôi hơi e ngại. Tôi sợ là bà có hiểu được lòng mình không khi bà lui về ở ẩn. Tôi sợ gợi lại trong bà những kỷ niệm. Danh ca Khánh Ly thể hiện lòng kính trọng với nữ minh tinh cho đến bây giờ, đối với chúng tôi, hình ảnh, trên tuổi và đặc biệt là nếp sống. Tư cách của bà Thẩm Thúy Hằng vẫn khiến chúng tôi ngưỡng mộ. Một người ở đỉnh cao, không hề có vết nhơ, người có trái tim, tài năng và khối óc khó kiếm tìm. Chúng ta nên kính trọng, xưng tụng bà, như thế là đủ. Bên cạnh đó, Khánh Ly cũng bày tỏ sự ân hận vì đã không gặp nghệ sĩ Thẩm Thúy Hằng sau khi trở về nước biểu diễn lần đầu tiên năm 2014. Có rất nhiều người, nhiều nhạc sĩ, tôi quý trọng và muốn gặp nhưng do suy nghĩ của mình nông cạn, tôi ngại ngần không gặp. Thế rồi, như người ta nói, lỡ một phút thôi là phải hẹn đến kiếp sau. Cũng giống như minh tinh Thẩm Thúy Hằng, tôi không còn cơ hội nữa gặp nữa. Tôi rất ân hận vì sự e ngại đã không gặp bà. Nhưng, tôi tin là mình sẽ đi đưa tiễn bà những bước đi cuối cùng trong cõi nhân gian, nữ danh ca ngậm ngùi. Theo ca sĩ Quang Thành, con nuôi của ca sĩ Khánh Ly, trong chuyến trở về Việt Nam biểu diễn hồi tháng 5 năm 2014, danh ca Khánh Ly có mong muốn tìm gặp lại nhạc sĩ Thanh Bình, tác giả bài Tình Lỡ trong bộ phim Nàng. May mắn thay, ca sĩ Ánh Tuyết đã là cầu nối dẫn bà đến thăm nhạc sĩ tại tư gia trên góc phố Nguyễn Bình Khiêm, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh. Nhạc sĩ Thanh Bình lúc ấy rất xúc động. Ông nói, sau gần 50 năm, người tôi muốn gặp nay đã được gặp đây rồi. Dù sáng tác nhiều tác phẩm nhưng, Tình Lỡ là tác phẩm nổi tiếng nhất của ông, thông qua giọng ca Khánh Ly. Nữ danh ca cũng không thể ngờ đây là lần cuối cùng bà hội ngộ người xưa, nhạc sĩ Thanh Bình đã ra đi ít lâu sau đó. Được biết, danh ca Khánh Ly đã bay từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh để kịp viếng và chào cố minh tinh Thẩm Thúy Hằng lần cuối. Ca sĩ Quang Thành cho biết thêm, trong list ca khúc xin phép biểu diễn của tour như một lời chia tay, danh ca Khánh Ly đã đề nghị để ca khúc Tình Lỡ của nhạc sĩ Thanh Bình. Theo đó, chương trình Nhớ Mùa Thu Hà Nội của tour diễn này vốn dĩ đã được thực hiện vào đêm qua, ngày 10 tháng 9. Cũng đã được dời sang ngày 24 tháng 9 tới đây với sự góp mặt của Cẩm Vân, Khắc Triệu và Đức Tuấn với lý do để khán giả vui Tết Trung Thu cùng người thân và gia đình. Phía ban tổ chức chương trình Nhớ Mùa Thu Hà Nội cho biết sẽ xin giấy phép bổ sung ca khúc Tình Lỡ để Khánh Ly và khán giả mộ điệu Hà Nội có cơ hội để chào giã biệt. Minh tinh Thẩm Thúy Hằng trên sân khấu nhà hát lớn Hà Nội.